Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Văn Nguyễn Singapore. Hôm nay thì Văn mời mọi người cùng đi tham quan cái hồ Dragonfly and Kingfisher Lake, dịch ra là hồ chuồn chuồn và bói cá đó các bạn. Rất là đẹp. Ở trong cái khu vườn bên vịnh Garden by the Bay. Bây giờ cả nhà Văn sẽ đi bộ qua cái hồ và mình cùng đi tham quan nha mọi người. Ở đây có hình em bé rất là dễ thương. Đây là cây cầu bắc qua cái hồ chuồn chuồn. Wow, trên đây rất là mát mọi người ơi, cảnh rất là đẹp. Wow, xa xa này là chuồn chuồn đó các bạn. Mấy cái bên phòng à? Này là cây cầu giữa hồ. Phía bên này nữa, cảnh rất là đẹp. Xa xa kia có cây cầu nữa kia các bạn. Đó, hồ rất là rộng và dài. Cái đây là thuộc họ dừa, họ câu này. Wow, mọi người nhìn trái này. Trái rất là sai. Bây giờ mình sẽ đi dạo xuống cái phía dưới kia nha mọi người. Walk slowly. Be careful, okay? Hey, like that, walk slowly. Slow. Hey, gentle. Đây là cảnh phía dưới hồ nè các bạn. Có cái vòi phun nước ở giữa hồ rất là đẹp, rất là mát.
Cái cầu này là lúc nãy mình đi lên trên đó đó các bạn. Lúc nãy là Văn Đức ở trên đó Văn quay xuống. Bây giờ mình sẽ đi dạo bộ trên cây cầu quanh hồ nha các bạn. Cây cầu này thì dài 440m, rất là dài. Đi dọc quanh hồ luôn. Cầu rất là dài mọi người. Hoa màu tím. Không biết là hoa gì. Ồ, màu tím và màu xanh nữa. Có màu xanh nữa các bạn. Tạm biệt cô chú. See you again.